mùi yêu thương. Mùi subscribe. Hôm nay thì Uchi có cơ hội để đi Đồng Tú Làn các bạn ơi. Wow, ở đây rất là đẹp. Và ở đây á, là phim Con, là Hollywood đã từng tới đây và quay rồi này các bạn. Ở đây rất là đẹp và thiên nhiên mỗi thứ rất là, người ta không có đụng vào, hiểu không? Nó tự ra luôn á. Trái đất này nó tự làm cái này luôn. Và bên kia thì Châu nó đi bộ nguyên đám luôn, nguyên đám đi bộ giống như là mình đi coi cái Animal Planet vậy đó. Và mà không ngờ là mình thấy bằng con mắt luôn. Và bây giờ thì mình sẽ lên lầu tiếp cho mọi người. Wow, cái này không có lạnh nè các bạn. Nước không có lạnh. Wow, cái này uống được không ta? Can we drink? Xây sao rồi, muốn xây? Cũng bình thường thôi à. Dạ không, chỉ có căng gì hết. Thấy nó vui quá trời. Và các bạn nếu mà đi Đồng Tú Làn á thì các bạn phải cần biết 3 điều. Điều thứ nhất là gì? Thứ nhất là mình không chỉ đi bộ mà là mình lên núi và mình xuống và bơi và mình vượt qua rất nhiều giai đoạn. Và thời gian tham quan thì khoảng chừng 4 tiếng cho đến 5 tiếng. Và các bạn nếu mà vào đây thì bắt đầu lúc đó là điện thoại của mình mất sóng. Điều này thì làm cho mình nhớ cái quán không có wifi nha. Điều thứ hai, những thứ nguy hiểm. Cái đó là cái gì? Và trong đây thì có rất nhiều con rắn, con đỉa và mấy cái cục đá rất là nhọn. Và có một cái đặc biệt nữa là lá này các bạn. Lá ivy độc các bạn. Lá ivy là gì? Đụng vào là nó sẽ ngứa tại vì trong đây có chất độc á. Nhưng mà cái lá này giúp cho mình làm sạc với cả thành lập bầu không khí nữa. Và điều thứ ba là gì? Ở đây nhiệt độ rất là cao và nóng. Thế nên là các bạn phải mang nước để mà uống nha. Tại vì chuyến đi á, là khoảng 5 tiếng là chắc chắn là sẽ khát nước. Và rất là dễ khát nước luôn á. Nên là các bạn nhớ uống nước nhiều vào. Và các bạn cắm xả rác cho mọi người. Bảo vệ môi trường sai. Nếu mà các bạn đồng ý cái điều này thì các bạn nhớ share và các bạn nhớ bấm like Uchi nha. Còn ngay bây giờ thì Uchi sẽ đi Google Avenger. Let's go. Woo! Không thấy một cái ngôi nhà nào luôn á. Wow. Đúng là trước khi mình sinh ra 2.000 năm trước, mấy ngàn năm trước, trước khi mà khủng long nó sống á, nó là vậy. Mà sau khi boom, trái đất nổ, không phải trái đất nổ mà là cái nói chung là nó nổ hết xong rồi sau đó là trái đất thành ra như vậy. Có nghĩa là cái này là người ta không có đụng vào một cái gì luôn á. Wow. Nếu mà ở Sài Gòn không có ngôi nhà mà lại cứ như thế này là mình cảm thấy rất là lạ mà không quen. Đẹp quá trời. Không thể diễn tả bằng được cái chữ mà là mình có thể diễn tả bằng được con mắt các bạn. Sao thấy? Tới rồi. Bây giờ nãy giờ mình lên núi đi, chưa có bơi nhưng mà lên núi xong rồi đi bộ rồi thì mình thấy được là trong đó có lối vào. Đó là Đồng Tú Làn các bạn. Wow. Ủa cái này như qua MV được nè. Hôm nay anh đang làm gì tôi yêu mi xì ống hộ.
Bây giờ mình sẽ vào nha mọi người. Tối lắm luôn á, là mỗi người phải cầm một cái nón và với cả cái đèn luôn. Let's go. Bắt đầu sẽ tiến tới một cái khu vực là lội nước nha các bạn. Ở đây thì hơi tối, quay lên hơi thiếu sáng một tí, có gì các bạn thông cảm nha. Em nghĩ là rất tối à. Và ở trên thì không có con dơi nào luôn á. Chắc là chưa có sâu. Và bây giờ vẫn còn gió nó mát. Gió từ ở ngoài vô á. Sao hơi? Camera đâu rồi ta? Hướng nào rồi ta? Đơn giản đúng không Wuxi? Rất là đơn giản. Đúng rồi, đâu có gì khó khăn đâu. Chỉ có bụi hơi nhiều thôi. Wuxi đeo cái đó là đúng rồi thôi. Wow, sau khi xuống sông mình đi tiếp nha mọi người. Giờ mới gọi là chính thức. Mời lắm. Cho tôi anh, em đây. Cảm giác của Wuxi thế nào Wuxi? Em tưởng là xong, không phải còn xong nữa, còn có thể bơi nữa, nói chung là rất là vui. Tưởng đi ra khỏi hang động là hết rồi đúng không? Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà ai ngờ vẫn còn tiếp tục đúng không? Đúng rồi. Mọi người có thấy ấm không? Ok, sau khi Uchi chơi kayak và ăn cơm thì bây giờ Uchi tới thời gian lên thuyền, đó là cruise các bạn. Let's go. Bây giờ cái bậc thang Ok. nó cao quá nên cảm giác là Hello. Có người nhận ra mình nè. Nói chung là ở đây có rất nhiều các cháu đang bơi ở đây. Và bây giờ mình sẽ lên thuyền và chơi nhé mọi người. Lên thuyền. Bơi bao nhiêu tiếng rồi? Đúng rồi à? Thấy rồi. Mùi biển. Mùi yêu thương. Mùi Sasuke. Hello. Hello em. Bắt tay cái. Ở đây rất là mát. Không biết bây giờ là bao nhiêu độ nhỉ? Chắc là cỡ 30 giờ, nhưng mà mát lắm. Và bây giờ mặt nó mọc xuống rồi. Anh Chuối. sao? Đã quá. Hôm nay không có, bây giờ không có nóng. Đúng rồi, giờ này chiều mát mát rồi các bạn ơi. Rất là mát luôn á. Cái này là seaweed cũng như là rong biển.
1, 2, 3, 4, 5. Sao hay? Nếu mà bạn nào làm được thì các bạn nhớ comment cho Usyk và các bạn thấy Usyk hay thì các bạn nhớ bấm like và share nhiều Usyk nhá.